về Long An quê em ruộng lúa ngàn, bờ tre sương mát thấp thoáng trắng những cánh con. Long An dấu yêu Quỳnh Quang Vũ chào anh chị các bạn. Đây cũng ra đây sẽ cánh lúa thành Ban Lợi của Long An. Gào cá. Cái bạn mình đó mấy kéo không còn, chưa có lúa để kéo. Qua kia các bạn, sáng trời vẫn mưa. Bao lâu nữa mới chở? Nửa đám hả? Cậu này chở được 80 bao không? Hả? Được. 2, 4, 6, 7 cái. 1, 2, 3, 4, 5. Ba mấy bao rồi đó. Chỗ nó quăng 7 bao rồi đó. Chạy nhanh là bị mưa lâm râm. Tốc độ luôn. Cá rồi phải kéo. Yes.
đều. Các anh chia sẻ nếu mình bỏ rơm đều mấy cái cắt lúa, mấy cắt ngon, không có là lúa, rải rơm ra đều. Cái máy kéo nó chạy túi đằng kia mà nghe nó hơi. Các bạn thấy không, máy kéo nó ra hơi còn to mới cắt. Nãy ông ngồi, giờ mấy ông mới làm việc, mấy canh cắt đèn nữa đá.
của Long An dấu yêu tới đây kết thúc. Cảm ơn các anh chị các bạn đã quan tâm theo dõi. Chào và hẹn gặp lại những video sau. Trên kia canh mấy kéo nó lên bờ cao.